Một lần nữa thì chúng tôi xin được trân trọng cảm ơn ông Nguyễn Phúc Thương, Phó Giám đốc Sở Công nghệ tỉnh Bắc Ninh đã trả lời phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay. Quý vị và các bạn thân mến, tới đây chúng tôi xin được kết thúc chuyên mục Sở hữu trí tuệ với cuộc sống ngày hôm nay. Chương trình do Sở Khoa học và Công nghệ Bắc Ninh phối hợp cùng với Báo và Phát thanh Truyền hình Bắc Ninh tổ chức. Thanh Huyền xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.